Dùng nồi chiên không dầu đã lâu nhưng chưa chắc bạn đã biết đến siêu phẩm này. Khay đựng giấy bạc đa năng dùng để đựng tất cả các loại thực phẩm. Sản phẩm được làm từ chất liệu nhung cao cấp chống dính, có độ bền cực cao, giữ được tất cả các dưỡng chất trong thức ăn, giúp cho món ăn thêm ngon miệng. Đặc biệt, khay giấy bạc rất dễ dàng vệ sinh, có thể tái sử dụng được nhiều lần, giúp tiết kiệm được chi phí và thời gian một cách đáng kể. Nổi bật nhất là công dụng giữ nhiệt tốt, giúp thức ăn luôn nóng hổi trong vòng 4 giờ. Đồng thời chịu nhiệt đến 660 độ, sử dụng trong nồi chiên không dầu, bếp nướng, lò vi sóng và đun được cả ngay trên bếp lửa, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Thiết kế đặc biệt thông minh, trọng lượng gọn nhẹ, dễ sử dụng, thoải mái mang theo khi du lịch và dã ngoại. Đặc biệt khuyến mãi 40% và free ship cho combo 30 khay giấy bạc chỉ duy nhất trong hôm nay. Còn chần chờ gì nữa mà không đặt hàng ngay hôm nay? Hotline 0963 310 044.